Toyota Corolla Antis 2022 thuộc thế hệ mới của mẫu xe hạng C đến từ Nhật Bản, mở bán ở thị trường Việt Nam trong năm nay. Bước sang thế hệ thứ 12, mẫu xe đen này sở hữu sự thay đổi toàn diện, nhưng giá bán cao là trở ngại khi tiếp cận khách hàng. Sau một thời gian mở bán, những chiếc Toyota Corolla Antis 2022 liên tục lên sàn xe cũ, với mức giá khó tin và mức lăn bánh hấp, như chiếc xe trong bài viết. Trên thị trường xe cũ hiện nay, không khó để bắt gặp những chiếc xe siêu lướt mới chạy đã giao bán. Với những khách hàng tìm kiếm một chiếc xe hạng C siêu lướt, thì Toyota Corolla Antis 2022 là một lựa chọn hấp dẫn. Mới đây, một chiếc Toyota Corolla Antis 2022 lăn bánh 500 km đã được giao bán trên mạng xã hội. Theo đó, xe Toyota Corolla Antis bản V với ngoại thất màu xanh. Theo đó, mức giá mà salon xe cũ chào bán Toyota Corolla Antis 2022 là 755 triệu. So với thời điểm lăn bánh lúc mới mua, Chiếc xe này đã lỗ đến 124 triệu cho 500 km trải nghiệm. Được biết, lúc mới, người dùng phải bỏ ra 879 triệu để lăn bánh Toyota Corolla Altis V 2022. Với những người mua xe cũ, sẽ phải sang tên đổi chủ và mất gần 20 triệu và vẫn tiết kiệm được 100 triệu. Toyota Corolla Altis V là bản tầm trung chỉ khác bản cao cấp ở động cơ hybrid. Những trang bị khác xe cũng tương tự như hệ thống đèn pha LED projector, bộ mâm 17 in dạng phay bóng. Bên trong khoang lái, Toyota Corolla Antis 2022 sở hữu thiết kế mới hoàn toàn với màn hình giải trí 9 in đặt nổi, ở táp lô trung tâm. Xe có ghế da chỉnh điện, một số tiện nghi khác như, dàn âm thanh 6 loa, phanh tay điện tử, đồng hồ kỹ thuật số. Về an toàn, Toyota Corolla Antis có gói công nghệ an toàn Toyota Safety Sense 2.0, với loạt tính năng tiên tiến, như, cảnh báo tiền va chạm, điều khiển hành trình chủ động hỗ trợ giữ làn đường và cảnh báo lệch làn đường, đèn chiếu xa tự động. Toyota Corolla Antis được trang bị động cơ 1.8 lít cho công suất 138 mã lực và 172 Nm mô men xoắn kết nối cùng hộp số tự động vô cấp CVT. Trong phân khúc xe hạng C hiện nay, Toyota Corolla Antis cạnh tranh trực tiếp với Mazda 3, Honda Civic,